Chương 1, Sơn biên tiểu thôn. Anh Ngô trợn trừng hai mắt, nhìn chằm chằm vào nóc nhà được tạo thành từ cỏ dại và bùn trộn lẫn. Toàn thân hắn được trùm bởi một cái áo đông đã cũ, ố vàng, nhìn không còn ra hình dạng ban đầu, phảng phất tán phát ra một ít mùi ẩm mốc. Bên cạnh hắn còn có một người nữa, là nhị ca Hàn Chú, đang ngủ rất say sưa. Thỉnh thoảng có tiếng ngáy nhẹ nhẹ phát ra từ đó. Cách giường chừng nửa trượng, là một vách tường đất đổ nát, vì thời gian đã quá lâu, trên vách tường đã xuất hiện vài vết nứt dài. Từ những vết nứt đó, loáng thoáng truyền đến thanh âm đoán thán của Hàn Mẫu, ngoài ra còn có thanh âm Hàn Phụ đang hút thuốc rất là hấp dẫn. Anh Ngô từ từ nhắm đôi mắt có chút bức bối lại, muốn thật nhanh chìm vào giấc ngủ sâu. Trong lòng hắn biết rõ ràng, nếu bây giờ mà còn không ngủ ngay, ngày mai không thể nào dậy sớm được, cũng không thể cùng đám bạn cùng đi đốn tuổi được. Anh Ngô họ Hàn thiết lập, loại danh tự có ý nghĩa như thế này cha mẹ hắn không có khả năng đưa ra. Cái này là do phụ thân hắn dùng rượu oa đầu chế bởi thô lương, cầu Lao Trương trong thôn đặt cho. Lao Trương khi còn trẻ, đã từng làm thư đồng mấy năm cho một nhà có tiền trong thành, là người duy nhất trong thôn nhận biết được vài chữ. Tên gọi của hầu hết tiểu hài tử trong thôn đều là do lão Trương đặt cho. Hàn Lập bị người trong thôn gọi là anh Ngô không phải là do hắn ngố hay đần thật sự, ngược lại, hắn còn là đứa trẻ thông minh nhất làng, ngoài ra trông hắn so với những đứa trẻ khác trong làng không có gì khác biệt. Chứ những người trong nhà ra, hắn rất ít khi nghe thấy người ta gọi tên chính thức Hàn Lập của hắn, mà hầu như chỉ là anh Ngô, và cái tên anh Ngô này vẫn được sử dụng cho đến tận bây giờ. Sở dĩ Hàn Lập bị mọi người ban cho hỗn danh anh Ngô là vì trong thôn vốn đã có một anh Ngô rồi. Điều này cũng không có gì to tất cả những đứa trẻ khác trong thôn đều có hỗn danh như cậu A hay nhị đản, so với danh tự anh Ngô thì còn khó nghe hơn. Cũng bởi vậy, Hàn Lập mặc dù không thích cách xưng hôn này, nhưng cũng chỉ có thể tự an ủi mình mà thôi. Hàn Lập bề ngoài trông không được vừa mắt, ra tay thì đen búa, đích thực là một đứa trẻ bình thường trốn làng quê. Tuy nhiên, nội tâm của cậu bé thì không hề nông nổi, so với những đứa bé cùng lứa tuổi thì chín chắn hơn nhiều. Hắn từ nhỏ đã hướng tới thế giới phồn hoa bên ngoài, mơ rằng có một ngày hắn có thể ra khỏi thôn làng, đi xem cái thế giới phù hoa mà Lao Trương thường nói đến. Khi Hàn Lập nghĩ đến ý tưởng này, hắn không dám đề cập ra cho người khác biết. Nếu không, nhất định làm cho mọi người trong thôn cảm thấy ngạc nhiên, một tiểu hài tử miệng còn chưa khô mùi sữa, thế mà dám mơ tưởng đến những ý nghĩ xa vời mà ngay cả một người lớn cũng chưa dám nghĩ đến. Cần phải biết rằng, những đứa trẻ khác cùng tuổi với Hàn Lập thì tầm tuổi này chỉ biết đuổi gà, bắt chó, tất nhiên là ở đây sẽ không nói đến những kẻ có ý nghĩ tha hương cầu thực. Gia đình Hàn Lập có 7 miệng ăn, trên hắn có 2 vị huynh trưởng, một tỷ tỷ, hắn trong nhà đứng thứ tư, ngoài ra hắn còn có một tiểu muội muội nữa. Năm nay hắn vừa mới 10 tuổi, gia cảnh bần hàn, cả năm cũng không có mấy bữa được ăn no. Mọi người trong nhà đều chỉ mong được ăn đủ no, mặc đủ ấm. Hàn Lập lúc này đang mơ mơ màng màng, tuy ngủ mà chưa ngủ, trong đầu vẫn còn phảng phất ý niệm, ngày mai lên núi, nhất định sẽ mang về cho tiểu muội muội mà hắn yêu thương nhất thật nhiều hồng tướng quả, loại quả mà muội muội hắn thích nhất. Vào giữa trưa ngày thứ hai, Hàn Lập dưới ánh nắng chói chang, lưng gùi bó củi cao bằng nửa người hắn, trước ngực thì ôm một nắm đầy hồng tướng quả, đang từ ngọn núi trở về nhà. Lúc này, hắn không hề biết rằng trong nhà đang có một vị khách đến chơi, mà vị khách này chính là người cải biến vận mệnh của hắn. Vị quý khách này cùng hắn có mối quan hệ huyết thống rất gần, ông ta chính là tam thúc ruột của hắn. Nghe nói, trong vùng, tại tiểu lâu ở tiểu thành phụ cận, được người ta tín nhiệm đề bạt làm đại trưởng quỹ, chính là người mà cha mẹ hắn thường nói. Hàn gia trong vòng trăm năm trở lại đây, mới lại có thể xuất hiện một người như tam thúc của Hàn Lập. Hàn Lập từ nhỏ cho đến giờ, gặp mặt vị tam thúc này cũng chỉ vài lần. Đại ca của hắn được đi theo một lão thợ rèn trong thành để học việc cũng là do vị tam thúc này giới thiệu cho. Vị tam thúc này còn thường xuyên giấu mọi người cấp cho cha mẹ hắn đồ ăn thức uống, chiếu cố tận tình gia đình hắn. Cũng chính vì vậy, ấn tượng của Hàn Lập đối với vị tam thúc này rất là tốt, hắn cũng biết rằng tuy cha mẹ hắn không nói ra miệng nhưng trong tâm cũng rất cảm kích. Đại ca hắn chính là niềm kiêu hãnh của cả nhà, nghe nói làm thợ rèn học đồ, không kể ăn ở, mỗi tháng còn nhận được 30 đồng bạc trắng, đợi đến lúc xuất sư, có người thuê thì tiền kiếm được còn nhiều hơn nữa. Mỗi khi cha mẹ đề cập đến đại ca, thần thái đều bay bổng, trông khác hẳn so với thường ngày. Hàn Lập tuổi tuy nhỏ, nhưng cũng hâm mộ không thôi, công việc vừa lòng sớm đã có rồi, đó chính là theo một vị thủ nghệ sư phó trong tiểu thành học tập nấu ăn, sau đó sẽ trở thành một người nấu ăn có tay nghề. Ngay khi Hàn Lập nhìn thấy một người toàn thân diện y liễu phục mới, khuôn mặt béo tròn, thì biết ngay đó là tam thúc của mình, tâm lý vô cùng hưng phấn. Bỏ lại đám tuổi ra sau nhà xong, liền tiến lên nhà làm lễ tham kiến tam thúc, ngoan ngoãn cất tiếng chào, tam thúc hảo, rồi sau đó đứng yên một bên, nghe phụ mẫu và tam thúc trò chuyện tiếm. Tam thúc cười cười nhìn Hàn Lập, đánh giá hắn một hồi, luôn miệng khen hắn những lời như là nghe lời với hiểu việc, sau đó lại quay đầu lại, tiếp tục trò chuyện với phụ mẫu hắn về mục đích chuyến đi lần này của lão. Hàn Lập tuổi còn chưa lớn hẳn, nên khi nghe tam thúc nói hắn cũng không hiểu hết, chỉ là hiểu được đại khái mà thôi. Nguyên lai là tam thúc của hắn làm việc ở một tiểu lâu, mà tiểu lâu này lại thuộc về một bang phái giang hồ có tên là Thất Huyền môn. Môn phái này chia ra là ngoại môn và nội môn. Cách đây không lâu, tam thúc của hắn cũng đã chính thức trở thành đệ tử ngoại môn của môn phái đó, và có thể đứng ra để cử hài đồng nhỏ tuổi, từ 7 đến 12 tuổi, tham gia khảo nghiệm chiêu thu đệ tử của Thất Huyền môn. Cứ 5 năm một lần, Thất Huyền môn lại tổ chức kỳ thi chiêu lãm đệ tử, mà cuộc thi này sẽ được tổ chức trong tháng tới. Với một người không khéo, nhanh nhạy lại không có con cái, tự nhiên phải nghĩ đến đứa cháu Hàn Lập có độ tuổi thích hợp rồi. Cha của Hàn Lập vốn thận trọng, nghe đến những từ như giang hồ môn phái, trong lòng có chút do dự, không đưa ra được chủ ý, liền vớ ngay lấy điếu cày, rít lên mấy tiếng ba tháp, sau đó ngồi yên tại chỗ, không nói câu gì nữa. Theo lời tam thúc nói, thì trong phương viên mấy trăm dặm, Thất Huyền môn là môn phái xếp thứ nhất, thứ hai gì đó. Chỉ cần trở thành đệ tử nội môn, chẳng những sau này vừa miễn phí tập võ, vừa không phải lo lắng chuyện ăn uống, mà mỗi tháng còn kiếm được 1-2 lượng bạc lẻ nữa. Hơn nữa cho dù không trúng tuyển trở thành đệ tử nội môn, thì cũng có hy vọng trở thành đệ tử ngoại môn giống như tam thúc của hắn, chuyên lo việc làm sinh ý cho Thất Huyền môn. Nghe đến có khả năng mỗi tháng kiếm được 1-2 lượng bạc trắng, lại còn có thể có cơ hội trở thành người như tam thúc, Hàn phụ cuối cùng cũng đưa ra chủ ý, đáp ứng lời đề nghị của tam thúc. Tam thúc thấy Hàn phụ đáp ứng rồi, trong lòng rất cao hứng, liền lưu lại vài lượng bạc, nói tháng sau sẽ đến dẫn Hàn Lập đi, trong khoảng thời gian này, cho hắn ăn uống tốt hơn một chút, bồi bổ thân thể để còn có thể tham gia ứng thí. Cuối cùng, tam thúc cùng cha mẹ hắn chào tạm biệt nhau, xoa đầu hắn rồi ra khỏi cửa đi về. Hàn Lập mặc dù nghe không hoàn toàn hiểu những gì tam thúc vừa nói, nhưng có khả năng vào thành, có thể kiếm tiền thì hắn nghe là hiểu được. Nguyện vọng của hắn từ trước đến nay, mắt thấy có thể thực hiện được, hắn trong mấy buổi tối liên tiếp, hưng phấn nên ngủ không yên. Một tháng sau, tam thúc của hắn theo đúng thời gian ước định quay lại thôn để dẫn Hàn Lập đi. Trước khi đi, Hàn phụ dặn dò, động viên, chúc phúc Hàn Lập, làm người phải thành thật, gặp chuyện thì nên nhẫn nhịn, không nên cùng người khác tranh chấp, mà Hàn mẫu dặn hắn cần phải chú ý thân thể, ăn ngủ cho tốt.
Ngồi trên xe ngựa, nhìn thân ảnh cha mẹ xa dần, Hàn Lập cắn chặt hàm răng, cố gắng kìm nén không cho nước mắt chảy ra ngoài. Tuy hắn so với những đứa trẻ cùng trang lứa thì chín chắn hơn, nhưng dù sao thì hắn vẫn còn là một đứa trẻ mới 10 tuổi, lần đầu tiên xa nhà làm cho hắn cảm thấy có chút bàng hoàng, thương cảm. Trong tâm lý còn non dại của hắn đã hạ quyết tâm, đợi đến khi kiếm được tiền rồi sẽ ngay lập tức dong ngựa trở về với cha mẹ, không xa rời nhau nữa. Hàn Lập từ trước không có nghĩ đến, chỉ là sau khi rời khỏi thôn làng hắn mới nhận ra, tiền đã không còn ý nghĩa với hắn như lúc xưa nữa rồi. Mà hắn mặc nhiên không biết rằng, con đường vận mệnh của hắn không giống như những người bình thường. Con đường tu tiên của hắn bắt đầu từ đây. Hồng Tương Quả, hình như là quả trứng cá. Chương 2, Thanh Nhu trấn. Đây là một thị thành nhỏ, tuy nói là một tòa tiểu thành, nhưng thực ra nó chỉ to hơn thị trấn bình thường một ít thôi, mà tên của nó cũng được gọi là Thanh Nhu trấn, chỉ những kẻ sơn gia phụ cận ít kiến thức mới gọi Thanh Nhu trấn thành Thanh Nhu Thanh mà thôi. Cách gọi này cũng đã thành thói quen mấy chục năm ở đây mất rồi. Thanh Nhu trấn đích xác không lớn lắm, con đường chủ đạo Thanh Nhu chạy dọc trấn theo hướng đông tây, mà khách sạn ở đây thì cũng chỉ có đúng một cái Thanh Nhu khách sạn. Khách sạn nằm tít cuối trấn về phía tây. Khách vãng lai qua đây, nếu không muốn phải nằm ngoài đường thì không còn cách nào khác là phải làm khách tại khách sạn này. Vào lúc này, nếu chú ý ra ngoài, từ phía tây thị trấn có một đoàn xe ngựa đang tiến vào Thanh Nhu trấn. Rất nhanh đoàn xe đi tới trước cửa Thanh Nhu khách sạn, đoàn xe cũng không dừng lại mà tiếp tục đi sâu vào trong trấn, đến khi đi tới trước cửa Xuân Hương tiểu lâu thì mới dừng lại. Xuân Hương tiểu lâu cũng không tính là lớn, thậm chí nó còn có dáng vẻ hơi cũ cũ, tuy vậy người ta vẫn cảm nhận được từ nó nét gì đó cổ kính. Cũng bởi vì bây giờ đang là chính ngọ, khách nhân dùng bữa tại tiểu lầu vẫn còn khá đông đúc, cho nên bên trong tiểu lâu hầu như không còn chỗ trống nữa. Từ trên xe xuống là một lão béo mặt tròn có bộ râu quai nón dắt theo một đứa trẻ đen đúa tầm 10 tuổi. Người đàn ông này khệnh khạng dẫn tiểu hài tử trực tiếp bước vào tiểu lâu. Khách hàng trong tiểu lâu cũng có người nhận ra lão béo, biết rằng lão là trưởng quỹ Hàn béo mập của tiểu lâu, còn tiểu hài tử kia thì không một ai nhận biết ra. Lão Hàn, tên hắc tiểu tử này mà lớn lên thì trông giống lão lắm đây, không phải là lão lén sau lưng vợ ra ngoài trăng gió đấy chứ? Đột nhiên có người trêu ghẹo nói. Một lời vừa nói ra, chúng nhân bên cạnh lập tức cười to một trận. Uy, tai nổ, hắn là cháu ruột của ta, đương nhiên là phải có vài phần giống ta rồi. Lão béo chẳng những không tức giận, mà còn có vài phần đắc ý. Hai người này chính là nhân vật chính Hàn Lập của chúng ta và tam thúc của hắn, được mọi người trong trấn gọi là lão Hàn béo vừa đi liên tục 3 ngày đường mới tới được Thanh Nhu trấn. Lão Hàn mập sau khi nói chuyện phiếm dăm ba câu với đám khách nhân liền dẫn Hàn Lập đi vào phía sau tiểu lâu, tới một tòa tiểu viện vắng vẻ. Tiểu Lập, cháu ở trong phòng này nghỉ ngơi chút đi nhé, đợi đến khi quản sự nội môn tới, ta sẽ gọi cháu tới. Ta bây giờ phải đi tiếp đãi mấy vị khách kia một chút. Lão Hàn mập chỉ vào một căn phòng trong nội viện, nói một cách hòa ái với hắn. Nói xong, liền quay người đi ra ngoài. Vừa ra tới cửa, lão cảm thấy có chút gì đó không được yên tâm, liền dặn dò thêm vài câu. Đừng nghịch ngợm đấy, trong trấn có rất nhiều người, tốt nhất là đừng ra khỏi tiểu viện. Vâng. Nhìn thấy Hàn Lập ngoan ngoãn đáp ứng, lão mới yên tâm đi ra. Hàn Lập nhìn tam thúc đi ra khỏi ngoài, cảm thấy mệt mỏi, liền nằm lăn ra giường đánh luôn một giấc, tự nhiên không có lấy một điểm sợ hãi thường thấy của một đứa trẻ phải xa nhà. Cho đến tận buổi tối thì có một người phục vụ mang cơm đến, tuy không phải là thịt ngon cá béo gì cả, nhưng cũng tính là vừa miệng. Sau khi ăn xong thì người phục vụ lại đến bưng chén bát ra ngoài. Lúc này tam thúc của hắn mới đỉnh đương đi đến. Thế nào? Thức ăn có vừa miệng hay không? Cháu có nhớ nhà không? Dạ, có chút ạ. Hàn Lập ngoan ngoãn trả lời. Lão Hàn nghe Hàn Lập trả lời xong cảm thấy rất vừa lòng, sau đó liền cùng hắn nói chút chuyện phiếm, rồi hãnh diện kể lại những kinh nghiệm của lão đã trải qua cho Hàn Lập nghe. Dần dần, Hàn Lập không còn cảm thấy gò bó, hắn bắt đầu cùng tam thúc cười nói với nhau đủ chuyện. Cứ như vậy, 2 ngày tiếp theo từ từ trôi qua. Đến ngày thứ 3, ngay lúc Hàn Lập vừa ăn cơm chiều xong, đang đợi tam thúc đến nói chuyện về giang hồ cố sự thì lại có một cỗ xe ngựa dừng lại trước cửa tiểu lâu. Chiếc xe ngựa này toàn thân đen tuyền, loại xe như thế này không phải là thường thấy, đặc biệt gây chú ý nhất chính là chiếc xe có gắn một lá cờ nhỏ màu đen. Trên lá cờ có thêu chữ viền màu trắng, viền hồng. Nó mang lại cho người ta một cảm giác thần bí khó nói. Nhìn thấy lá cờ nhỏ này, phàm là các tay giang hồ trong phương viên trăm dặm thì đều biết, tại địa phương này có nhân vật trọng yếu của môn phái đứng nhất nhì trong vùng Thất Huyền môn Giá Lâm. Thất Huyền môn còn được gọi là Thất Tuyệt môn, môn phái này được Thất Tuyệt thượng nhân danh tiếng lẫy lừng sáng lập ra cách đây hơn 200 năm. Môn phái này đã từng đứng đầu Kính Châu hơn 10 năm, thậm chí còn lan tới Sổ Châu bên cạnh, thanh danh trong nước cũng lên cao chót vót. Tuy nhiên, từ khi Thất Tuyệt chân nhân bị chết, thế lực Thất Huyền môn tựa như rất xuống ngàn trượng, bị mấy môn phái khác liên thủ đẩy ra khỏi thủ phủ Kính Châu thành. Hơn trăm năm trước, tông môn đã bị bức bách di chuyển đến địa điểm vắng vẻ tiêu điều nhất của Kính Châu Thái Hà Sơn, từ đó về sau Thất Huyền môn đã bám rễ tại chỗ này, rất xuống tam lưu tiểu thế lực ở địa phương. Có một câu nói rất đúng, lạc đà gầy thì vẫn còn hơn con ngựa to béo. Thất Huyền môn dù sao thì cũng đã từng là một đại môn phái, tiềm lực bên trong thì không thể xem nhỏ được. Ngay lập tức đã khống chế hơn chục tiểu trấn xung quanh Thanh Nhu trấn, có hơn 3-4 ngàn đệ tử, là một trong những bá chủ ở đây. Tại đây, bang phái duy nhất có khả năng đối kháng lại Thất Huyền môn là Dã Lang bang. Dã Lang bang tiền thân vốn là đám mã tặc chuyên bức phá, cướp bóc trong địa phận Kinh Châu, sau này do bị quan binh đuổi giết, một bộ phận theo hàng quan phủ, bộ phận còn lại hình thành nên Dã Lang bang ngày nay. Nhưng sự hung hăng tàn ác của mã tặc đã thấm vào máu, bọn chúng liều lĩnh cướp phá, giết người không gì là không dám. Cho nên, khi Thất Huyền môn và Dã Lang bang có xung đột thì Thất Huyền môn cũng chỉ nằm ở thế hạ phong mà thôi. Dã Lang bang khống chế hương trấn nhiều hơn hẳn, nhưng những trấn này lại không thể kinh doanh, cho nên khi luận về phú túc thì còn xa mới theo kịp những thành trấn thuộc về Thất Huyền môn. Dã Lang bang thập phần thèm muốn địa bàn màu mỡ của Thất Huyền môn, cho nên thường xuyên khơi mào cuộc chiến giữa hai bên. Việc này đã làm cho Thất Huyền môn môn chủ hiện hành đau đầu không ít, và nó cũng chính là nguyên nhân khiến cho gần 10 năm nay, Thất Huyền môn liên tục chiêu thu nội đệ tử. Từ trên xe ngựa nhảy xuống một hán tử cao gầy tầm 40 tuổi, động tác của hán tử này rất nhanh nhẹn, thể hiện bản lĩnh không hề yếu kém, tựa hồ đối với chỗ này rất quen thuộc. Trực tiếp đi thẳng vào căn phòng bên trong. Hàn Lập tam thúc vừa nhìn thấy người mới đến, lập tức cung kính làm lễ. Vương hộ pháp, lão nhân gia ngài thế nào lại tự thân dẫn người tới vậy? Hừ. Vương hộ pháp hừ lạnh một tiếng, vẻ mặt rất ngạo mạn. Trong khoảng thời gian không yên ổn này, cần phải gia tăng phòng vệ, trưởng lão lệnh cho ta tự thân thống lĩnh nhân lực, bất nói linh tinh đi, tiểu hài tử này có phải là người mà ngươi tiến cử? Đúng vậy, hắn vốn là cháu ruột của ta, mong rằng trên đường đi Vương hộ pháp chiếu cố tới hắn một chút. Lão Hàn Mập thấy thần sắc hán tử có vẻ bất mãn, liền nhanh nhẹn lấy từ trong người ra một cái túi nặng nặng, kín đáo đặt vào tay. Vương hộ pháp nâng nâng cái túi, thần sắc có chút hỏa hoãn xuống. Lão Hàn Mập, ngươi biết cách làm người đấy, ta nhất định sẽ chiếu cố cháu ngươi trên đường rồi. Thời gian không còn sớm nữa, khẩn trương lên đường thôi. Chương 3, Thất Huyền môn.
Không khí trong xe không được trong lành cho lắm, điều này cũng phải thôi, hơn 30 tiểu hài tử chen chúc trong một chiếc xe. Tuy nói là tiểu hài tử nhỏ hơn nhiều so với người trưởng thành, nhưng với số lượng thế này, cũng đủ để làm bầu không khí trong xe trở nên khó thở. Hàn Lập tinh danh đã chui ngay vào một góc nằm sâu trong xe, lén lén đánh giá mấy tiểu hài đồng còn lại trong xe. Tới tham gia kỳ khảo thí nhập môn lần này, từ cách ăn mặc, ăn nói dễ dàng nhận thấy có 3 dạng người. Loại người thứ nhất ngồi ở giữa xe, đang bị đám trẻ con vây quanh ủng hộ. Thiếu niên mặc cẩm y chính là thuộc dạng người thứ nhất này. Thiếu niên này tên gọi là Vũ Nham, năm nay mới 13 tuổi, là đứa trẻ lớn tuổi nhất ở trong xe lúc này. Vốn tuổi của hắn đã vượt quá quy định, nhưng hắn có một vị biểu tỷ được gả cho một nhân vật có đại quyền trong thất huyền môn, nên cho dù vượt quá tuổi quy định thì cũng không phải là vấn đề gì to tát. Gia đình Vũ Nham mở một võ quán, gia trung có chút giàu có, tuổi tuy còn nhỏ nhưng cũng đã có tập võ qua. Công phu tuy không lấy làm cao minh cho lắm, nhưng để đối phó lại với những đứa bé một điểm khí lực cũng không có như Hàn Lập thì có lẽ là dư sức. Rất hiển nhiên, loại người như Vũ Nham có tiền, có thế, tự nhiên sẽ trở thành đại ca của đại bộ phận đám tiểu hài tử trong xe. Một loại người khác tự là những hài đồng ủng hộ Vũ Nham. Những hài đồng này xuất thân từ đủ loại gia cảnh, như có người trong nhà có cửa hàng, có người thì phải đi làm công, nói chung những hài tử này đều có điểm chung, đều lớn lên trong thành trấn, có cơ hội ít nhiều quan sát cách xử sự những người có học vấn, trục lợi nhi hành, có lợi thì làm, đã thành bản sự rồi. Do đó mà những đứa trẻ này dốc sức ủng hộ Vũ Nham, cứ một điều Vũ thiếu gia, hai điều Vũ thiếu gia mà gọi. Vũ Nham trước sự tôn vinh của bọn trẻ như vậy cũng coi như bình thường, hắn còn có cảm giác hưởng thụ sự tôn vinh đó. Còn loại người cuối cùng, tất nhiên là dạng người giống như Hàn Lập. Loại người này đến từ vùng đất hoang vu hẻo lánh, gia cảnh hầu như đều bần hàn, có gì ăn đó. Loại người như vậy trong xe rất là ít, chỉ có tầm 5-6 đứa trẻ mà thôi. Thần thái của bọn chúng đa phần là e dè, không dám nói năng với ai cái gì, chỉ ngồi mà nhìn người khác nói cười mà thôi. Những tiểu hài tử này cùng với những đứa trẻ đang huyên náo còn lại tạo thành một khung cảnh đối lập. Xe ngựa xuất phát từ Thanh Nhu trấn theo hướng tây mà thẳng tiến, trên lộ trình còn đi qua thêm vài địa phương nữa, cũng tiếp thêm vài tiểu hài đồng nữa. Cuối cùng đến chiều ngày thứ 5 thì cũng đi tới được Thái Hà Sơn tổng môn của Thất Huyền môn. Hầu hết tiểu hài tử khi xuống xe đều bị cảnh quan tươi đẹp của Thái Hà Sơn làm cho mê mẩn. Chỉ đến khi Vương Hộ Pháp lên tiếng thúc giục, mọi người mới thanh tỉnh trở lại rồi tiếp tục đi tới. Thái Hà Sơn nguyên danh gọi là Lạc Phượng Sơn, tương truyền rằng nơi đây từng có một con phượng hoàng ngũ sắc rớt xuống đây rồi hóa thành ngọn núi này. Sau này, người ta phát hiện cảnh sắc ngọn núi này vào lúc mặt trời xuống thì trông đẹp vô cùng, như là có đám mây hồng bao phủ trên đỉnh núi, do vậy mà ngọn núi bị người ta đổi tên thành Thái Hà Sơn. Đương nhiên, ngọn núi này từ sau khi bị Thất Huyền môn chiếm cứ, người ngoài đã không còn cơ hội thưởng ngoạn cảnh đẹp ở đây. Thái Hà Sơn là một trong những ngọn núi lớn của Kinh Châu, ngoài trừ tòa Bách Mãng Sơn, thì ngọn núi này chiếm diện tích lớn nhất, phương viên 10 dặm quanh ngọn núi này đều là núi non chập trùng. Tính ra trên núi này có hơn 10 sơn phong, đỉnh núi to nhỏ, hầu hết chúng đều chiếm vị trí vô cùng hiểm yếu, do đó đều bị người của các phân đường Thất Huyền môn chiếm cứ. Đỉnh núi chính của Thái Hà Sơn là Lạc Nhật Phong càng hiểm ác vô cùng, chẳng những nó là đỉnh cao nhất, mà ở đó cũng chỉ có duy nhất một con đường độc dạo dẫn lên núi, do vậy mà Thất Huyền môn đem tổng đàn đặt lên đỉnh núi này. Con đường này không những hiểm trở, mà dọc theo con đường Thất Huyền môn còn thiết lập 13 trạm gác cả minh cả ám, có thể nói là vạn vô nhất thất, ngàn vạn cái cũng không để lọt mất cái nào, không có gì để phải lo lắng. Hàn Lập đang nhìn ngó bốn xung quanh, đột nhiên thấy phía trước mọi người đều dừng lại, tiếp đó một âm thanh hào sảng truyền đến. Vương lão đệ, có chuyện gì mà đến bây giờ mới đến nơi? So với dự định thì trễ mất 2 ngày thời gian rồi. Nhạc đường chủ, trên đường đi có chút chậm trễ, phiền ngài để tâm rồi. Vương Hộ Pháp đứng đầu đám người, cung kính hướng tới một vị lão giả mặt mũi hồng hào thi lễ. Bộ mặt ngang tàng khi đi đường của hắn đã được thay bằng một bộ mặt trông rất xiểm định. Đây là nhóm đệ tử thứ mấy được đưa đến vậy? Là nhóm thứ 17. Vị nhạc đường chủ này khinh khỉnh nhìn xuống đám tiểu hài tử Hàn Lập. Đưa đến Thanh Khách viện, để bọn chúng nghỉ ngơi một đêm cho tốt, sáng mai bắt đầu chọn lựa đệ tử rồi. Một khi bị loại, phải sớm đưa bọn chúng xuống núi, đừng để phạm vào quy định của bản môn. Tuân mệnh, nhạc đường chủ. Được đi trên con đường đá dẫn lên núi, đám tiểu hài tử đều hưng phấn mãi không thôi, nhưng cũng chưa có ai dám lớn tiếng nói chuyện. Tuy bọn chúng đều chưa trưởng thành, nhưng cũng nhận biết được nơi này sẽ quyết định vận mệnh tương lai của mình. Vương Hộ Pháp vừa đi trước dẫn đường, vừa tươi cười chào hỏi những người gặp trên đường. Có thể nhìn ra hắn tại môn nội quen biết khá nhiều người, cho nên con đường sau này của hắn cũng khá lạc quan. Dọc đường chỉ thấy mọi người ở đây đều mặc áo bó ngắn màu xanh, trên thân hoặc đeo đao, hoặc giáp kiếm, cũng thỉnh thoảng có người đi tay không nhưng ở thắt lưng phồng phồng lên, khó mà đoán biết được ở đó là cái gì. Từ cử chỉ hành vi, có thể nhìn ra người đó thân thủ mạnh mẽ, chắc hẳn phải mang trong mình một thân công phu không sai. Hàn Lập được người ta dẫn đến một đỉnh núi thấp nhỏ, trên đỉnh núi có sẵn một căn thổ phòng. Hàn Lập được cho ngủ qua đêm ở đây để đến ngày mai chờ người dẫn đi. Trong giấc mộng, Hàn Lập mơ thấy mình mặc cẩm y, tay cầm kim kiếm, thân hoài tuyệt kỹ võ công, đánh cho con lão thợ rèn trong làng mà ngày trước hắn không đánh nổi một trận non nê, hết cả uy phong, đến tận ngày thứ 2 vẫn chưa đứng lên nổi. Khi trời vừa sáng, Vương Hộ Pháp cũng không để mọi người được ăn bữa sáng, trực tiếp đem chúng nhân dẫn xuống núi, tới trước một khu rừng trúc rậm rạp. Tại đây, ngoài vị đường chủ họ Nhạc đã gặp ngày hôm qua còn có mấy người thanh niên lạ khác đã đứng chờ sẵn. Chương 4, luyện cốt nhai. Nhạc đường chủ đứng trước mọi người lớn tiếng nói, mọi người nghe cho kỹ, đi theo con đường nhỏ trong rừng trúc phía trước là có thể đi tới luyện cốt nhai của Thất Huyền môn. Đoạn đường đầu tiên là trúc lâm đoạn lộ, đi qua đó sẽ là dải đất bích nhai, và cuối cùng sẽ đến một cái sơn nhai. Ai có thể lên được đến đỉnh sơn nhai thì có thể tiến vào được Thất Huyền môn. Trước chính ngọ không thể tới đích, tuy không thể chính thức trở thành đệ tử, nhưng nếu biểu hiện khá thì cũng có thể trở thành ký danh đệ tử. Hàn Lập tự nhiên không rõ hàm nghĩa của ký danh đệ tử, chỉ biết rằng trước khi hết thời gian phải đi được đến đích mới là đạt kết quả. Hắn nhìn về phía trước nhìn thoáng qua, đó là một sườn núi không tính nổi độ dốc, khá nhiều thân trúc thô tế bất đồng mọc trên đó, tựa hồ sẽ không có gì khó khăn a. Hàn Lập nhìn sang những người khác, hắn không muốn phải thua dưới những người đồng lứa tuổi, mà những hài đồng khác trong lúc đó, khí chất cũng tự thay đổi, phút chốc đống trở lên khẩn trương. Nhạc đường chủ nhìn mặt trời ló lên, nói, thời gian cũng đến rồi, chuẩn bị xuất phát ba. Không phải sợ hãi, các sư minh sẽ ở phía sau bảo trụ mọi người, sẽ không để các ngươi phải gặp nguy hiểm. Hàn Lập quay đầu lại nhìn người thanh niên đứng gần hắn, nguyên lai người này được gọi là sư minh, đại khái là đệ tử được thu vào trước đó, nếu như mình được gia nhập, có phải không sẽ được mặc bộ quần áo vải phong thế này? Chính tại đang suy nghĩ vẩn vơ, Hàn Lập phát hiện các hài đồng khác đều đã chạy ảo về phía rừng trúc, nhìn thấy vậy, hắn liền khẩn trương chạy theo. Trúc lâm hiển nhiên vô cùng to lớn, hơn 30 hài đồng, ngay vừa khi tiến vào trúc lâm tiểu tản ra. Đi sát sau Hàn Lập là vị sư minh cao gầy, người này mặt mũi lạnh lùng, nhất ngôn bất phát. Hàn Lập có điểm sợ hãi, không dám cùng vị sư minh này lên tiếng, chỉ từ từ nhấc chân cắm đầu đi về phía trước.
Phiến trúc lâm này nhìn thì không có gì, nhưng đến khi đi một thời gian dài mới cảm thấy khó khăn, bước chân càng lúc càng nặng, Hàn Lập phải với tay vào thân trúc phía trước để tranh thủ tiến lên, cũng giảm bớt được ít nhiều sức lực. Kiên trì được một đoạn thời gian dài, Hàn Lập thật sự không thể chịu nổi nữa, liền tùy tiện tìm một chỗ ngồi xuống, sau đó không ngừng hổn hển thở dốc. Hàn Lập hít một hơi sâu, quay đầu nhìn lại vị sư minh cao gầy, mặc dù đường đi rất khó khăn nhưng vị sư minh này cư nhiên đứng bất động, trên thân không có lấy một giọt mồ hôi, đĩnh đạc thẳng đứng như những cây trúc ở đây, chính đang từ phía dưới không xa nhìn về phía hắn. Hàn Lập nhìn thấy ánh mắt lạnh lùng của vị sư minh, trong lòng lại nổi lên sợ hãi, vội vàng quay đầu lại, lúc này hắn liền nghe thấy từ tiền diện vọng lại trận trận xuyên thanh không dừng. Biết được phía trước còn có 3 người đi nhanh hơn mình đang nghỉ ngơi, Hàn Lập liền không dám ngồi nghỉ nữa, liền vội vàng nhằm phía trước đi tới. Đoạn dốc phía trước lại càng lợi hại, sức lực của Hàn Lập càng lúc càng yếu, do không còn đủ sức mà đi nữa, Hàn Lập chỉ còn có thể hạ người xuống, dùng sức cả tay và chân để tiến về phía trước. Do y phục gọn ghẽ, cho nên việc di chuyển cũng rất khó khăn, chứ nếu không ngón tay ngón chân chắc sẽ bị ma phá. Cuối cùng cũng ra khỏi được phiến trúc lâm, Hàn Lập giờ này chỉ cảm thấy càng đi càng khó khăn. Mặt đất nham thạch càng lúc càng xuất hiện nhiều, tương phản với điều đó thì lượng trúc cũng càng lúc càng ít. Hàn Lập lúc nãy cũng không còn có thể lợi dụng những cây trúc để tiến lên nữa rồi, lộ trình tối hậu này chỉ có vài chục mét nữa thôi. Vừa khi ra khỏi trúc lâm, trước mắt là một khoảng không rộng lớn, ngay trước mặt là một khối cự đại vô bị thạch sơn, phía trên đã có mấy bóng gầy nhỏ chính tại đang trèo lên. Ngay phía sau bọn họ là các sư huynh với trang phục giống nhau. Hàn Lập liền không do dự nữa, liền nhanh chóng hướng tới phía thạch bích tiến tới. Khối cự thạch này là một phiến đá rộng, trên bề mặt bao phủ tầng tầng điệp tích nham, bị gió gọt giũa biến thành vô cùng sắc bén. Có chỗ thì ngay khi đụng vào liền vỡ vụn, nhưng có những chỗ thì khá chắc chắn, thập phần lợi hại. Chỉ có trong vòng thời gian ngắn, hai tay Hàn Lập đã nham nhở vết thương, quần áo cũng rách ra nhiều chỗ, da thịt bên trong cũng lộ ra không ít vết thương. Cho dù vết thương khá nhỏ, nhưng bị đá núi cứa vào cũng khiến cho cảm giác đau xót tăng lên vài phần. Phía trước vài tên càng treo càng xa. Hàn Lập trong lòng tự nhớ đến lời chúc phúc của cha mẹ và Tam Thúc, liền cắn chặt răng, lại tiếp tục trèo lên phía trước. Trước khi xuất phát, phụ thân Hàn Lập và Tam Thúc cũng đã đề tỉnh quá Hàn Lập, nhập môn chắc thi sẽ rất gian nan, nếu không kiên trì thì sẽ không có khả năng gia nhập Thất Huyền môn. Vào lúc này, Hàn Lập trong lòng đã sớm không để ý đến được nhập môn hay không nữa rồi, trong đầu chỉ có một ý niệm, nhất định phải bắt kịp những người khác. Hàn Lập ngẩng đầu lên nhìn, bây giờ trèo cao nhất là Vũ Nham. Vũ Nham không chỉ lớn hơn Hàn Lập 1 tuổi mà hắn còn từng tập quá võ công, thân thể so với những đứa trẻ cùng lứa tuổi thì cường tráng hơn nhiều. Treo lên cao như vậy cũng không khiến người khác ngạc nhiên. Hàn Lập lại quay đầu nhìn lại phía sau còn có vài thân ảnh đang chuyển động. Hàn Lập liền hít một hơi thở thật sâu, rồi lại tiếp tục gia tốc tiến về phía trước. Cho dù đã dùng hết khí lực nhưng Hàn Lập ngay cả đến gần người gần nhất cũng không được, mà thân thể càng trèo lên càng nặng, mắt thấy vầng thái dương càng lúc càng lên cao sát đỉnh đầu, mà Vũ Nham cũng đã trèo lên tới đỉnh cự thạch. Ở nơi đó có một vách đá thẳng đứng, cao hơn 30 trượng dư, từ đỉnh nhai xuống tới đỉnh cự thạch có hơn 10 cái dây thừng được thả xuống, trên dây thừng còn được kết nút. Vũ Nham hiện tại chính đang đu trên một dây, từ từ hướng tới đỉnh nhai trèo lên. Hàn Lập nhìn Vũ Nham phía trước, trong tâm có chút tối trí, hắn biết rằng mình không thể đuổi theo mấy người phía trước, mà thời gian cũng không còn đủ nữa. Ý niệm vừa khởi, đột nhiên Hàn Lập thấy cảm giác đau nhức từ các vết thương đồng thời truyền lại, tứ chi vô lực, tay bám vào nham thạch run lên, toàn thân trùng xuống. Hàn Lập tâm lý nhảy lên liên tục, liền đem toàn thân bám chặt vào núi đá, ngay cả động đậy cũng không dám. Sau một lúc, tâm lý bình tĩnh lại, liền bám tay vào một mỏm đá, thở vài cái, lúc này mới yên tâm xuống được. Hàn Lập sau khi hạ ý thức liền quay đầu nhìn lại, thấy vị sư minh phía sau đang mở rộng hai tay, tư thế như sẵn sàng đối phó với sơ sẩy của hắn. Sau khi thấy Hàn Lập an toàn rồi, mới chậm rãi đứng thẳng lên. Hàn Lập trong lòng nổi lên một trận cảm kích, nếu mình mà té xuống lúc này, những khổ cực lúc trước chính là uổng phí mất rồi. Vì vậy trong chốc lát, liền chậm rãi di động về phía trước, hướng về phía đỉnh thạch nhai mà trèo lên. Cuối cùng thì hắn cũng đi tới một cái dây thừng chưa có người dùng, mặt trời lúc này cơ hồ gần lên đỉnh rồi, chỉ còn chưa đến nửa canh giờ nữa là đến chính ngọ. Lúc này Vũ Nham đã leo lên đỉnh nhai, chính đang quay đầu nhìn xuống. Hàn Lập lên tới chỗ để dây thừng là lúc vừa nhìn thấy Vũ Nham, chỉ thấy hắn giơ cánh tay lên, ngón cái quay xuống làm động tác với những người còn chưa leo lên tới nơi, sau đó cùng tiếu rời đi. Hàn Lập trong lòng tức giận, vội vàng hướng đỉnh mà trèo tới. Nhưng chính là Hàn Lập lúc này toàn thân đã không còn chút lực, bây giờ ngay cả nắm lấy dây hắn cũng nắm không nổi. Sau khi dốc hết sức lực còn lại, hắn cũng bỏ tới được nơi thả dây, ngồi tại đó, liền cảm thấy toàn thân mềm nhũn, đến cả ngón tay cũng cử động không nổi. Hắn quay đầu lại nhìn ra xa xa, thấy mặt sau thạch bích cũng còn một hài đồng nữa, chính đang ngồi thở dốc, xem ra cũng giống như hắn, một điểm khí lực cũng đã không còn. Hàn Lập trong đầu chỉ còn có thể cười khổ, tự mình đã quá coi thường lần kiểm tra này, may mà còn chưa có rớt xuống cuối cùng. Quay đầu nhìn lại thấy vị sư minh lạnh lùng kia, Hàn Lập do dự một lúc, lại quyết định cố thử một lần nữa leo lên. Tuy rằng trước chính ngọ không thể lên tới đỉnh nhưng cũng còn hơn là bỏ cuộc vào lúc này. Hàn Lập co duỗi hai tay có điểm cứng ngắc, một lúc mới khôi phục được ít điểm khí lực, từ từ hướng đến dây thừng tiến đến. Nhưng vào lúc này, hai tay Hàn Lập đã không còn cảm giác gì nữa rồi, ngay cả nắm lấy sợi dây thừng cũng không nổi. Chương 5, Mặc đại phu. Qua một lúc sau, Hàn Lập cảm thấy một bên hông rúm lại, thân thể nhẹ bẫng, cả người đột nhiên tự động dâng lên trên. Hàn Lập quay đầu nhìn lại, cũng chính là vị lạnh lùng sư huynh đang một tay ôm mình, tay kia cùng hai chân nhanh nhẹn trèo lên trên. Hàn Lập lúc này chú ý thấy mặt trời đã vào chính ngọ. Nguyên lai cuối cùng là do mình không thể hoàn thành lộ trình trước thời gian. Hàn Lập trong lòng có chút khổ sở, chính mình đã dùng hết sức rồi mà sao cũng vẫn kém với những người kia. Chuyển mắt quan sát toàn đỉnh sơn nhai, trước mắt có 6 tiểu hải tử đang ngồi nghỉ ngơi, mà Vũ Nham chính đang cùng một vị lão giả ngoài 50 tuổi thân mặc áo bào xanh thẫm, hai tay bối sau lưng nói chuyện. Nhạc Đường chủ và Vương Hộ Pháp đều đang đứng bên cạnh lão giả. Quanh hai người đó còn vài người nữa đang đứng chờ một số đồng môn khác đưa các đồng tử thượng sơn. Đợi một lúc đến khi thêm 2 hài đồng nữa được đưa đến, Nhạc Đường chủ lúc này tiến về phía trước, nghiêm nghị đối mặt với chúng đồng tử. Lần này hợp cách giả tổng cộng 7 người, trong đó 6 người tiến nhập bản đường bách đoán đường, chính thức trở thành bản môn nội đệ tử. Hắn chậm rãi nói, còn lại Vũ Nham, người đầu tiên treo lên tới sơn nhai, biểu hiện kiệt xuất, trực tiếp đưa vào thất tuyệt đường học tập bản môn tuyệt kỹ. Nhạc Đường chủ quay lại nhìn lão giả mặc áo bảo, lão giả vớt vớt tròm râu, hài lòng gật đầu với hắn. Về phần những người khác, Nhạc Đường chủ đánh giá những hài đồng còn lại, dùng tay phải nhẹ nhàng niết áo mình, trầm ngâm một lúc rồi nói: Trương Thiết, Hàn Lập, hai người mặc dù không thể lên đến nhai đỉnh trước thời hạn, tuy nhiên biểu hiện tốt, có thể chịu được gian khổ trong tập võ. Trước tiên các ngươi theo giáo tập bản môn học tập căn cơ. Sau nửa năm nếu vượt qua khảo hạch thì sẽ được thu làm nội đệ tử, còn nếu không sẽ được đưa ra ngoại môn làm ngoại đệ tử.
Hàn Lập liếc mắt một gã tiểu đồng đứng cạnh hắn, gã này được gọi là Trương Thiết, hắn chính đang đứng sát sau mình, cũng chính là người giống mình lúc trước trèo lên tới sợi dây nhưng không có hoàn thành nổi chất thí. Vương Hộ Pháp, những người còn lại, mỗi người nhận một ít bạc trắng rồi đưa hết xuống núi. Nhạc Đường chủ lạnh lùng nhìn những hải tử cuối cùng nói: "Tuân mệnh." Vương Hộ Pháp bước ra, không người linh mệnh, đem những đồng tử không vượt qua kỳ chất thi hạ sơn. Trương Quân, Ngô Minh Thụy, hai người đem những người quá quan đến bản đường, phân biệt giao cho Cố Phó Đường chủ và Lý giáo tập. Lại có thêm hai gã thanh niên đi ra lĩnh mệnh, đem bọn họ chia làm hai tổ, từ sơn nhai đi xuống, mà một vị trong đó chính là vị sư minh lãnh diện bảo hộ hắn. Sau khi xuống sơn nhai, Hàn Lập nhịn không được đưa mắt ra nhìn Vũ Nham, phát hiện hắn đang cùng vị Lam Bảo lão giả nói chuyện mà không hề có chút động thân bộ dạng. Hắn và các ngươi không cùng một dạng người, là được đưa đến Thất Tuyệt Đường làm hạch tâm đệ tử, một khi học thành tài, ít nhất cũng có thân phận hộ pháp. Vị sư minh có bộ mặt gầy gầy còn lại tựa hồ nhìn ra mối nghi vấn của Hàn Lập, chủ động giải thích, nhưng tại lời nói của hắn, tựa hồ mang theo không ít mùi vị ghen ghét và hâm mộ. Còn không phải ỷ vào có biểu tỷ phu là phó môn chủ sao? Nếu như hắn không phải có biểu tỷ gả cho Mã phó bang chủ làm huyền phu nhân, nếu không bằng vào hắn, tuổi vượt quá nhập môn yêu cầu, còn có thể tiến vào Thất Tuyệt Đường sao? Lãnh sư minh nói một cách lạnh lùng, làm cho người khác cảm thấy một cỗ khí lạnh tràn ra ở sau lưng. Trương Quân, người không còn muốn mạng nữa sao? Phó môn chủ cũng có thể để chúng ta luận bàn. Nếu như bị đồng môn nghe thấy, ta ngươi đều không thoát khỏi diện bích trừng phạt. Mặt gầy sư minh nghe vị lãnh sư minh kia nói, lấy làm kinh hãi, vội vàng ngó xung quanh, nhìn quanh chỉ thấy vài tiểu hài đồng, ngoài ra không còn ai, mới thở một hơi dài nhẹ nhõm. Lãnh sư minh hừ một tiếng, tâm lý tựa hồ có chút cố kỵ, liền không dám nói gì nữa. Hàn Lập lúc này mới biết vị lãnh sư minh được gọi là Trương Quân. Đối với cuộc trò chuyện của bọn họ, Hàn Lập tự hiểu mà không hiểu, ẩn ước hiểu được cái gì đó. Vũ Nham không phải là dựa vào chân tài thực học mà tiến vào được Thất Tuyệt Đường, mà nguyên nhân chủ yếu là do Mã phó môn chủ ra tay tương trợ, cho nên mới có thể tiến vào được. Trên đường đi lên núi, do tâm lý có chút để hoài, hai vị sư minh đều không còn tâm tình để nói chuyện nữa, chỉ lặng lẽ dẫn mấy hải đồng đi về phía trước. Mà đám Hàn Lập càng không dám nói chuyện lung tung, cả đám đều ẩn nấp tại Thất Huyền môn, so với trong nhà không thể giống nhau được. Đang khi đi qua một phiến rừng rậm, từ trong rừng một lão giả đang từ từ bước ra. Lão giả vừa cao vừa gầy, tầm hơn 60 tuổi, da mặt đã nhăn nheo, trên đầu tóc bạc trắng. Lão giả này vừa đi, vừa ho khan liên tục, trong bộ dạng của lão, có thể ngã xuống bất cứ lúc nào, làm cho người nhìn thấy phải thương cảm. Trương Quân hai người nhìn thấy người này, không có lấy một lo lắng bộ dáng mà ngược lại vội vàng tiến lên phía trước, đối với lão giả cung kính thi lễ. Mạc đại phu, lão nhân gia ngài hảo, có chuyện gì xin ngài cứ phân phó đệ tử. Trương Quân so với bộ dạng lạnh nhạt lúc trước giờ được thay bằng khuôn mặt đầy kính ý, so với đường chủ, môn chủ còn kính ý hơn, đối với lão nói: "Nga, đây là tân lai đệ tử." Lão giả ho một cái, dùng thanh âm khàn khàn chậm rãi hỏi: "Đúng vậy, trong những người này có 6 gã đệ tử chính thức và 2 gã ký danh đệ tử." Trương Quân lễ phép hồi đáp: "Ta bây giờ nhân thủ không đủ, còn thiếu một gã đồng tử chế thuốc và một gã hái thuốc đệ tử, hai người này theo ta đi nào." Mạc đại phu tùy tiện chỉ tay vào Hàn Lập hai người ký danh đệ tử, nôn từ trung mang đầy hơi hướng mệnh lệnh: "Tuân mệnh, hai người này là ký danh đệ tử, năm được Mạc phu ngài xem chúng là phúc khí của bọn họ, còn chưa ra bái kiến Mạc lão, cần phải chăm chỉ theo học y thuật của lão nhân gia, đó là phúc phận của các ngươi đó." Hai vị sư minh không có tơ hào một chút phản đối ý tứ. Vị cao gầy sư minh Ngô Minh thậm chí còn bợ đỡ lão giả này. Hàn Lập và Trương Thiết thấy hai vị sư minh không có ý kiến gì, tự nhiên cũng không dám phản đối, liền đi theo vị lão giả tiến vào khu rừng. Vị lão giả này dẫn hai người từ từ theo con đường nhỏ trong rừng đi vào trong. Lúc chuyển đông, lúc bắc tây, một lúc sau, đột nhiên phía trước sáng ngời, một tiểu sơn cốc xanh biếc ngập tràn sinh khí hiện ra trước mắt hai người. Bên trái sơn cốc là một khu dược vườn lớn, tỏa ra mùi dược liệu nồng nặc. Trong vườn này có rất nhiều loại dược thảo mà Hàn Lập không biết tên. Đồng thời ở bên phải có mấy căn nhà nhỏ, nhìn một phía, ngoài con đường dẫn vào thì không còn thông đạo nào dùng để đi ra ngoài nữa. Đây là thần thủ cốc, ngoại trừ cốc nội đệ tử, ngoại nhân ngoài những người bị bệnh, hai người sau này tiểu ở nơi đây. Trước tiên đi nghỉ ngơi đi đã, đến tối trở lại tìm ta, ta có chuyện muốn nói với các ngươi. Lão giả đứng ở trước mấy căn phòng, sau đó chỉ vào một căn phòng nhỏ nói: "Các ngươi sau này có thể gọi ta là Mạc lão." Lão giả nói xong dừng một chút, lại nói: "Gọi ta là Mạc đại phu là được rồi." Nói xong Mạc đại phu không để ý đến hai người nữa, vừa đi vừa ho khan tiến vào căn phòng lớn. Hàn Lập sớm đã thấy mệt mỏi không chịu nổi rồi, cũng bất quản đồng tử Trương Thiết còn lại, tự mình tiến tới giường gỗ trong phòng, nhanh chóng mơ màng ngủ đi. Đối với hắn mà nói, mặc kệ chuyện thế nào thì hắn cũng đã được coi như là một nửa đệ tử Thất Huyền môn rồi. Chương 6, vô danh cầu quyết. Dậy dậy nhanh. Một loạt thanh âm từ bên cạnh giường truyền tới làm Hàn Lập tỉnh lại từ trong động. Vừa mở mắt đã thấy khuôn mặt lớn của Trương Thiết ở ngay trước mặt, Hàn Lập giật mình một cái, vội lùi người ra sau. Lúc này hắn mới nhìn rõ chủ nhân của khuôn mặt vừa dọa hắn chính là hài đồng Trương Thiết. Mau ăn một chút gì đi, ăn xong cơm chiều còn phải đi gặp Mạc lão nữa. Trương Thiết đưa cho Hàn Lập 2 cái bánh bao vẫn còn nghi ngút khói. Ngươi từ nơi nào tìm được đồ ăn vậy? Hàn Lập ngây người ra một lúc mới tiếp lấy đồ ăn. Sơn cốc phụ cận có một căn chủ phòng, ta thấy có người tại đó linh đồ ăn, liền đi đến đó lấy. Ăn xong mới nhớ ra là ngươi chưa có ăn, liền giúp ngươi mang về 2 cái bánh bao. Trương Thiết nhìn Hàn Lập cười cười nói: "Đa tạ rồi, Trương ca." Hàn Lập trong lòng có chút cảm động, cảm thấy Trương Thiết so với mình trưởng thành hơn, một tiếng Trương ca không nhịn được thốt lên. "Không sao, ta ở nhà cũng thường vậy mà, nhà ta cũng bán quán mà, nhất thời có điểm chưa quen, trong lòng có chút không thoải mái. Sau này có gì cần ta giúp đỡ cứ nói, ta sẽ cố giúp cho." Trương Thiết tựa hồ có chút ngượng ngập, giọng nói có chút nhỏ dần. Hàn Lập cơm trưa vốn chưa ăn, giờ cảm thấy rất đói, chỉ mấy miếng đã nuốt xong cái bánh bao. Chỉ trong chốc lát, cái bánh còn lại cũng đã nằm yên trong bụng hắn rồi. Thời gian không còn sớm nữa, chúng ta đi gặp Mạc lão thôi. Hàn Lập tay xoa xoa bụng, mắt liếc ra ngoài trời, trong lòng áng áng thời gian, nghĩ đến giờ phải đi gặp Mạc lão rồi. Trương Thiết không có ý kiến gì, đi theo Hàn Lập đến phòng của Mạc lão. Tại Mạc đại phu phòng nội, bốn vách xung quanh chất đầy giá sách, trên mỗi giá sách lại chất đầy các chủng loại sách. Mạc lão, Mạc lão. Mạc đại phu đang dựa lưng vào ghế thái sư, trong tay đang cầm một cuốn sách, tựa hồ không chú ý đến hai người vừa đến, cũng không nghe thấy tiếng chào. Hàn Lập hai người vẫn còn là tiểu hài đồng, thấy Mạc đại phu không để ý gì đến bọn hắn nên cũng không biết làm sao, chỉ dám đứng một bên chờ. Cho đến tận khi Hàn Lập cảm giác tê tê ở chân, Mạc đại phu mới từ từ đóng sách, để lên bàn, lạnh nhạt nhìn hai người một loạt, sau đó bưng tách trà lên, uống một ngụm nhỏ, rồi mới mở miệng nói với bọn hắn: "Hai người từ hôm qua đã trở thành đệ tử ký danh của ta sẽ dạy các ngươi kiến thức thưởng thức về hái thuốc, luyện thuốc, cũng có thể dạy các ngươi một ít y thuật cứu người, nhưng sẽ nhất quyết không dạy các ngươi võ công."
Mạc Đại Phu mặt vô biểu cảm nói, đưa tách trà trong tay từ từ hạ xuống. Ta có một bộ tu thân dưỡng tính khẩu quyết có thể dạy các ngươi, nhưng nó sẽ không giúp các ngươi khắc địch chế thắng, nhưng cũng giúp các ngươi cường thân kiện thể. Các ngươi quả thật muốn đi học võ, thì có thể đi tìm giáo tập để xin học, ta cũng không phản đối, nhưng sau nửa năm ta sẽ chỉ tra khảo tình hình tu luyện khẩu quyết này mà thôi, nếu như không hợp cách, sẽ giống như những người kia, đưa ra ngoài làm ngoại đệ tử. Hai người nghe rõ rồi chứ? Mạc Đại Phu khẩu khí đột nhiên trở lên trịnh trọng, xem ra đối với khẩu quyết này vô cùng xem trọng. Đã nghe rõ rồi, hai người bọn Hàn Lập đồng thanh trả lời. Hai người đi ra ngoài đi, sáng mai trở lại. Mạc Đại Phu hướng hai người khoát tay, ý bảo hai người ra ngoài, rồi lại cầm cuốn sách nọ đọc tiếp. Hàn Lập trước khi đi, nhịn không được tò mò, nhìn qua giá sách của Mạc Đại Phu, đáng tiếc là hắn không nhận biết nổi ký tự nào. Chỉ biết ngoài bìa cuốn sách Mạc Đại Phu đọc có 3 ký tự đen to, đáng tiếc là chúng nhận thức được hắn nhưng hắn thì không. Đi ra khỏi phòng Mạc Đại Phu, Hàn Lập không nhịn nổi thở dài ra một tiếng, cũng không biết vì sao vừa rồi trong phòng hắn lại cảm thấy căng thẳng, ngay cả thở to cũng không dám, não tử cũng căng căng thẳng thẳng. Bây giờ ra ngoài rồi, cảm giác nhẹ nhàng hẳn, tự nhiên cũng khôi phục lại bình thường. Hàn Lập hưng phấn đến sau đó mấy ngày, cuối cùng hắn cũng được coi là đệ tử Thất Huyền môn, cho dù chỉ là ký danh đệ tử, nhưng tính ra so với những người khác bị cho tiền rồi tống về nhà thì vẫn còn tốt hơn nhiều. Cho dù chính mình tại nửa năm sau có không vượt qua được kỳ kiểm tra thì cũng có thể giống như Tam Thúc, trở thành Thất Huyền môn ngoại đệ tử. Tại trong lòng Hàn Lập, Tam Thúc của hắn là một người phi thường có thân phận và địa vị, thậm chí tại trong lòng Hàn Lập, hắn còn muốn không vượt qua kỳ chắc thi tới, nếu vậy thì hắn có thể hạ sơn, sớm được cùng cha mẹ và tiểu muội muội hắn rất thương yêu gặp lại rồi. Trong những ngày tiếp theo, buổi sáng Mạc Đại Phụ truyền thụ bọn hắn tri thức y y dược, buổi chiều để cho bọn hắn đến thư phòng cùng với những hài đồng khác để học văn tự, thập nhị chính kinh, kỳ kinh bát mạch, huyệt đạo toàn thân và những tri thức cơ bản khác về võ học, cùng nhau tập ma bộ, công phu đánh thảo nhân cơ bản. Sau một tháng, hai người Hàn Lập và những hài đồng khác phân khai, cũng không còn thời gian để đi học những thứ đó nữa. Nhân viên Mạc Lao đã bắt đầu truyền thụ cho hai người bộ vô danh khẩu quyết đó. Luyện tập bộ khẩu quyết này cũng đã gần như chiếm toàn bộ thời gian của bọn hắn. Mạc Đại Phu nghiêm lệnh cấm hai người không được đem bộ khẩu quyết đó truyền ra ngoài, nếu như để tiết lộ ra, lão sẽ đem hai người trục xuất khỏi sư môn. Trong thời gian này, thông qua những người khác, Hàn Lập đã có những hiểu biết sơ bộ về Thất Huyền môn. Thất Huyền môn có một vị truyền nhân của Thất Tuyệt Thương nhân gọi là Vương môn chủ, ngoài ra còn có 3 vị phó môn chủ. Môn phái phân ra làm nội môn và ngoại môn. Ngoại môn có Phi Điểu đường, Tụ Bảo đường, Tứ Hải đường, Ngoại Nhận đường 4 phân đường. Nội môn có Bách Đoán đường, Thất Tuyệt đường, Cung Phục đường, Huyết Nhận đường 4 phân đường. Ngoài những phân đường này ra còn một phân đường khác, quyền lực chỉ dưới môn chủ và phó môn chủ được gọi là trưởng lão hội. Mà Mạc Đại Phu vốn không phải là Thất Huyền môn đệ tử, chỉ là tại vài năm trước, có một lần Vương môn chủ xuất môn, bị địch nhân tập kích, thân thụ trọng thương, sinh mệnh bị đe dọa, những người bên cạnh khi đó thúc thủ vô sách. Ngay tại lúc đó xuất hiện vị Mạc Đại Phu này, kết quả, Mạc Đại Phu diệu thủ hồi xuân đã cứu được tính mệnh cho Vương đại môn chủ. Vương môn chủ tự nhiên đối với Mạc Đại Phu cảm kích không thôi, sau biết Mạc Đại Phu không chỉ có một thân y thuật siêu việt, mà còn có một thân công phu không kém, liền thỉnh lão nhập môn. Vừa trong môn có một sơn cốc nhỏ, liền cấp cho lão làm trạch phủ, làm cho Mạc Đại Phu an tâm ở lại Thất Huyền môn. Đến giờ trở thành một Thất Huyền môn cung phụng trong cung phục đường. Trong thời gian Mạc Đại Phu ở lại Thất Huyền môn, chúng đệ tử chưa một lần chứng kiến thân thủ của Mạc Đại Phu, không biết được võ công của lão cao thấp thế nào, nhưng y thuật cao minh của lão thì ai ai cũng biết. Cho nên cho dù lão luôn lạnh lùng, ít nói nhưng chúng đệ tử trong cốc vẫn luôn kính trọng lão. Chương 7, tu luyện an. Hàn Lập đưa toàn bộ năng lượng trong cơ thể theo kinh mạch trở về đan điền, vậy là hôm nay hắn đã vận hành được 7 chu thiên tuần hoàn, hắn cũng tự biết rằng đây đã là giới hạn của bản thân hắn tại thời điểm này. Nếu còn tái vận hành một chu thiên tuần hoàn nữa, thì 8 đến 9 phần kinh mạch của hắn sẽ phân liệt phá khai, hắn cũng không hề muốn phải nếm trải tư vị kinh mạch phân khai chút nào. Hàn Lập liên tưởng đến cảm giác đau đớn khi kinh mạch bị phá vỡ, vốn vô cùng to gan lớn mật như hắn, cũng cảm thấy toát lạnh sống lưng. Hiện tại Hàn Lập đã nhập môn được nửa năm thời gian rồi, kỳ khảo chắc ký danh đệ tử cũng đã trải qua cách đây 2 tháng. Có thể chính thức gia nhập nội môn trong đám ký danh đệ tử tỷ lệ rất thấp, đại bộ phận đều không vượt qua được khảo hạch, bọn họ không thể làm gì được hơn nữa là hạ sơn làm ngoại môn đệ tử. Những hải tử không vượt qua kỳ thi đó đại bộ phận đều gia nhập Tụ Bảo đường và Phi Điểu đường. Nếu có chút điểm nổi bật nào đó, sẽ được đưa ra huấn luyện một thời gian, nếu đáp ứng được yêu cầu sẽ được gia nhập Ngoại Nhận đường. Đương nhiên môn ngoại đãi ngộ tốt nhất là Tứ Hải đường, nhưng Tứ Hải đường chỉ chiêu thu những nhân vật đã thành danh trên giang hồ, không có thu những kẻ chỉ có một chút ít công phu mèo cào, càng không nói đến những đồng tử này. Hàn Lập vừa nghĩ lại nội dung ký danh đệ tử chắc thi tại 2 tháng trước, tâm lý không nhịn khỏi có chút sợ hãi. Trong phương viên 10 dặm Thái Hà Sơn, tại nơi ít mây mù, kỳ chắc thi được diễn ra ở đây. Các hải đồng được phân ra cách đấu trong nhiều tổ đội. Cuối cùng còn có một số sư minh võ nghệ cao cường tiến tới tấn công, những hải đồng tham gia chắc thí phải chống đỡ quá một số chiêu thức mới có thể gọi là thông qua. Hàn Lập đứng một bên theo dõi kỳ chắc thí này, trong tâm mang một chút hả hê cảm giác. Hàn Lập và Trương Thiết không có cùng những kẻ khác tham gia kỳ thi kinh khủng đó, mà theo như Mạc Đại Phu đã nói lúc đầu chỉ là kiểm tra hai người tiến trình tu luyện bộ khẩu quyết vô danh kia mà thôi. Mà vượt qua kỳ chắc thí này, Hàn Lập cũng không dám nghĩ là dễ dàng. Cho đến tận bây giờ, Hàn Lập đối với tình hình tu luyện lúc đó còn nhớ rõ ràng. Án chiếu theo những gì Mạc Đại Phu nói, bộ vô danh khẩu quyết này phân làm mấy tầng, hai người Hàn Lập chỉ cần tu luyện được pháp quyết tầng đầu tiên là đạt yêu cầu rồi. Cũng có thể nói rằng, trong khoảng thời gian nửa năm, nếu tu thành đệ nhất tầng, Mạc Đại Phu tính là đã vượt qua kỳ chắc thí, cũng sẽ trở thành đệ tử chính thức của Mạc Đại Phu, cùng những đệ tử khác trong Thất Huyền môn hưởng đãi ngộ giống nhau. Mà Hàn Lập sau khi từ những người khác mà biết được, nội môn đệ tử và ngoại môn đệ tử ưu đãi cách nhau một trời một vực, hắn liền đem những ý nghĩ lúc trước trở thành ngoại môn đệ tử ném đi mất tích. Đối với tình cảnh của hắn lúc đó mà nói, có thể từ Thất Huyền môn kiếm chút bạc mang về nhà là hết sức quan trọng. Căn bản gia cảnh của hắn quá bần hàn, chỉ biết rằng một ít bạc mình kiếm về cũng sẽ san sẻ được một chút gánh nặng trong gia đình cho cha mẹ hắn. Sau khi Mạc Đại Phu truyền thụ bộ khẩu quyết, Hàn Lập liền ở lại trong căn phòng nhỏ mà không ra ngoài nữa, ngày đêm không ngừng nghỉ tu luyện, mọi thời gian hắn có đều dành cho việc tu luyện bộ khẩu quyết này. Bởi vì Mạc Đại Phu không hề chỉ điểm cho bọn hắn phương pháp luyện tập, Hàn Lập chỉ có thể dò hỏi phương pháp luyện tập chính dương kính của các đồng môn khác, sau đó tự mình lĩnh ngộ phương pháp tu luyện. Chiếu theo phương pháp tu luyện này, trải qua 3 tháng gian khổ tu luyện đã làm Hàn Lập cảm thấy thất kinh, tốc độ tu luyện bộ khẩu quyết này của hắn chậm kinh người, bản thân phải mất rất nhiều sức lực mới có thể làm cho trong nội thể phát sinh một tia lãnh chân khí lưu chuyển. Tia chân khí này lúc có lúc không, nếu không cẩn thận tiến hành nội thị, căn bản hắn không thể phát hiện ra. Cái này đại khái theo các vị giáo tập nói là nội ra chân khí sao? Hàn Lập tự nhiên cho là như vậy. Nhưng nghe các đồng môn khác tu luyện Thất Huyền môn chính dương kinh nói, thể nội bọn họ sinh ra một cỗ chân khí nhiệt lưu phi thường rõ ràng, vậy mà thể nội hắn lại sinh ra một cỗ lương khí.
Mà hiệu quả của cỗ chân khí này còn kém xa so với cỗ chân khí của các đồng tử kia. Những đồng tử khác vận dụng chính dương kinh chân khí trong cơ thể xong có thể một quyền đánh vỡ một khúc gỗ nhỏ, dưới người nhảy lên cũng cao đến 1 trượng. Vậy mà Hàn Lập sau khi vận dụng chân khí kỳ quái so với không vận dụng chân khí đó thì hầu như không có sự thay đổi đáng kể nào. Có chăng là tinh thần của hắn so với trước đây vượng thịnh hơn rất nhiều, sức ăn và khả năng trèo núi của hắn cũng được tăng cường đáng kể, nhưng những cái đó thì có tác dụng gì cơ chứ? Nhìn những hài đồng khác vận dụng chân khí đại triển thần uy trước mặt, Hàn Lập có chút hề bại. Sau khi phát hiện vấn đề này, thiếu chút nữa Hàn Lập vứt bỏ mấy tháng cố gắng của hắn. Hắn cho rằng tư chất của mình quá kém, không có khả năng vượt qua nổi kỳ chất thí của Mạc đại phu. Thậm chí hắn còn chuẩn bị tâm lý sẵn sàng để xuống núi rồi. Ngẫu nhiên một ngày, Hàn Lập trong lúc cùng tu luyện với Trương Thiết biết được, Trương Thiết từ ngày tu luyện bộ vô danh khẩu quyết này, thể nội của hắn không hề có một điểm biến hóa nào, cũng không hề thấy chân khí được sinh ra. Nhờ ngẫu nhiên biết được chuyện này đã làm Hàn Lập vứt bỏ những phiền muộn khi tu luyện gần đây, làm hắn lại bắt đầu tiếp tục tiến hành khổ cực tu luyện. Không, hắn không chỉ là khổ tu như trước mà có phần còn điên cuồng hơn. Hàn Lập bây giờ mỗi khắc thời gian đều dành cho đả tọa tu luyện. Tại buổi tối nghỉ ngơi, Hàn Lập thậm chí cố bảo trì tư thế luyện tập, hy vọng đối với tu luyện có chút điểm hiệu quả. Đương nhiên cách thức tu luyện điên cuồng này cũng chỉ kéo dài một vài ngày. Nguyên nhân là do trong lúc hắn ngủ, vô pháp bảo trì hiệu suất tu luyện vào ban ngày. Làm cho Hàn Lập cảm thấy buồn bực là Mạc đại phu từ ngày truyền bộ khẩu quyết cho hai người tiểu đối với bọn hắn không có hỏi qua. Đối với tiến độ tu luyện của bọn hắn, những vấn đề xuất hiện trong quá trình tu luyện lão cũng không có hỏi, mà hình như sự tồn tại của hai người Mạc lão có khi đã quên mất từ lâu. Ngày nào cũng vậy, Mạc đại phu chỉ ôm khư khư đúng một cuốn sách mà ngoài bìa có 3 chữ màu đen to đùng, cứ như trong sách có phủ vàng lầu ngọc. Lúc mới đầu, Hàn Lập và Trương Thiết còn thấy Mạc lão không giống những thầy thuốc cứu thế độ nhân, mà tưởng lão là một anh tú tài suốt ngày đọc sách. Sau này, hai người sau khi được học biết văn tự cũng nhận thức được 3 chữ đó gọi là Trường Sinh Kinh, là một bản sách nói về tu thân dưỡng tính, kéo dài tuổi thọ. Lúc này, hai người mới nhận ra, Mạc đại phu không phải là muốn thi tú tài, mà là lão muốn giống như lão rùa đen bất tử, sống quá ngàn năm. Chương 8, nhập môn đệ tử. Trải qua nửa năm điên cuồng tu luyện, rốt cuộc Hàn Lập cũng đứng trước mặt Mạc đại phu tiếp nhận chất thí. Trương Thiết tay chân có chút thất thố nhìn Hàn Lập, điều này cũng không có gì quái lạ, Hàn Lập từ hắn mà biết được trong suốt nửa năm tu tập bộ khẩu quyết vô danh này, Trương Thiết không đạt được hiệu quả như mong đợi. Hàn Lập biết rằng Trương Thiết bỏ sức tu luyện đối với bộ khẩu quyết vô danh này tuyệt đối không kém hắn, có khi còn điên cuồng hơn cả Hàn Lập. Chính là trên phương diện chăm chỉ luyện tập này, Trương Thiết có thể nói là vô cùng tập trung sức lực và trí lực. Nhưng điểm kỳ quái ở đây là, bộ khẩu quyết vô danh này đối với Trương Thiết hầu như không sinh ra bất kỳ một tí phản ứng nào cả, vô luận hắn miệt mài khổ tu đến đâu cũng không sinh ra một điểm hiệu quả. Xem ra, bộ khẩu quyết này cùng hắn không có duyên phận. Tâm lý Hàn Lập cũng có chút bất an, cũng không biết nguyên cớ do đâu. Hắn biết rằng, Trương Thiết 8 đến 9 phần là không qua nổi kỳ khảo hạch lần này, mà đối với mình trên phương diện tu luyện, cũng không tốt hơn hắn là bao nhiêu. Chính mình đã liều mạng tu luyện vậy mà hiệu quả cũng chỉ làm cho luồng năng lượng kỳ quái trong nội thể tăng thêm một chút điểm. Nếu như nói luồng năng lượng trước đây có kích thước tầm sợi tóc, thì bây giờ cũng chỉ to lên một chút, như sợi chỉ mà thôi. Với thành quả như vậy, có thể vượt qua chất thí của Mạc đại phu hay không, hắn cũng không nắm chắc. Do vậy, Hàn Lập không thoát khỏi tâm trạng căng thẳng, trái tim nhảy nhót loạn lên trong lồng ngực, cảm thấy vô cùng bất an. Tất cả đều chuẩn bị tốt chứ? Đem thành quả tu hành của hai ngươi triển hiện cho ta xem nào. Mạc đại phu nheo nheo hai mắt, ngồi tại thái sư ỷ lạnh nhạt quan sát hai người. Đã chuẩn bị tốt rồi. Hai người Hàn Lập gật đầu nói. Mạc đại phu từ từ ngồi thẳng dậy trên ghế, bỏ cuốn sách mà từ trước đến giờ lão không rời một bước xuống bàn. Đưa tay ra đây. Vận công cho ta xem nào. Mạc đại phu một tay bắt lấy mạch môn trên tay phải của Trương Thiết, một tay áp vào đan điền của hắn. Qua một thời gian uống một chén trà lão mới thu hai tay về, mà không biểu tình đánh giá Trương Thiết một lúc. Trương Thiết đỏ hết cả mặt lên, hai tay bối rối nắm lấy nhau sau lưng, túi gằm đầu xuống, không dám nhìn Mạc đại phu. Hắn biết rằng Mạc đại phu đã phát giác hắn không có một chút nào luyện thành bộ khẩu quyết này, có lẽ tới đây Mạc lão sẽ không có thoải mái nhìn mình rồi. Tới phía ngươi. Làm người khác phải kinh ngạc, Mạc đại phu không có một chút biểu lộ trách mắng Trương Thiết, có chăng là trong mắt chỉ lộ ra một tia thất vọng thần sắc. Lão chuyển mắt, nhìn tới Hàn Lập. Mạc đại phu y theo như cũ, bắt lấy mạch môn trên tay phải Hàn Lập. Lạnh ta, lạnh như băng vậy, không một chút điểm giống tay người sống vậy. Hàn Lập trong lòng có chút sợ hãi. Ra tay Mạc đại phu có chút khô lão, nhăn nheo, khi nắm lấy tay Hàn Lập thì làm hắn có điểm đau đớn, đây là lần đầu tiên hắn bị Mạc đại phu bắt lấy tay. Có lẽ do bị từ bên ngoài kích thích, luồng năng lượng trong cơ thể không chờ Hàn Lập điều khiển mà đã tự vận hành rồi, thuận theo kỳ kinh bát mạch, thông qua các huyệt đạo trên toàn thân, từ đan điền đến bách hội, lại quay lại tứ chi, nhanh chóng vận hành hết vòng thứ nhất rồi sau đó quay trở lại đan điền. Luồng năng lượng này vừa vận hành, nơi đau đớn ở bàn tay tự nhiên biến mất, như là chưa hề xuất hiện qua. Gì? Mạc đại phu không kiềm được xúc động phát ra âm thanh, xem ra là đã phát hiện được cố năng lượng kỳ lạ trong nội thể Hàn Lập. Nhanh vận hành khẩu quyết thêm một lần nữa. Mạc đại phu cho dù rất kiềm chế, trên mặt không biểu lộ một chút cảm giác nào, thế nhưng trong mắt lão xuất hiện một tia cuồng nhiệt thần sắc, để cho Hàn Lập có chút ngạc nhiên. Từ từ thôi, để ta cẩn thận quan sát xem. Mạc đại phu vội vàng sửa lại, ngữ khí lạnh lùng bình thường đã được thay thế bằng ngữ khí có phần nóng nội, tay kia đồng thời cũng đặt lên trên đan điền của Hàn Lập. Hàn Lập cảm giác song thủ Mạc đại phu có điểm run rẩy, xem ra tâm lý lão vô cùng kích động, liền y theo lời lão vận hành luồng năng lượng kia thêm một chu thiên nữa. Không sai, đúng là loại cảm giác này, đúng là thứ ta muốn rồi. Không thể sai, chắc chắn không sai. Ha ha ha. Mạc đại phu sau khi trải qua một hồi kiểm tra tỉ mỉ không thể nào kìm được cười lớn mấy tiếng, hai tay nắm chặt lấy bả vai Hàn Lập, hai mắt vốn luôn khép hờ cũng đã mở to ra, khẩn khẩn nhìn Hàn Lập, giống như là vừa phát hiện ra kỳ chân dị bảo hi hữu trong thế gian. Trong mắt lão còn toát ra vài tia điên cuồng. Bên hai Hàn Lập không ngừng truyền đến tiếng cười của Mạc đại phu, cảm thấy hai vai bị nắm có điểm đau đau. Giờ nhìn lại thần sắc có phần điên cuồng của Mạc lão, trong lòng hắn không nhịn khỏi có chút bất an. Tốt, rất tốt. Mạc đại phu nhìn biểu tình của Hàn Lập, xem ra có chút sợ hãi, lão mới ý thức được tự mình có chút thất thố, lập tức ngừng cười to. Sau này cũng phải giống như bây giờ, phải liên tục nỗ lực. Kể từ hôm nay, ngươi chính thức trở thành thân truyền đệ tử của ta. Lão phóng khai song thủ, rồi vô vô lên đầu Hàn Lập cổ vũ. Mạc đại phu khuôn mặt đã khôi phục lại dáng vẻ thường ngày, tựa hồ như hết thảy những cử động thái quá vừa rồi chưa hề xảy ra, chỉ là trong ánh mắt của lão vẫn ẩn ẩn hưng phấn không sao che giấu được. Về phần ngươi, Mạc đại phu cuối cùng đưa mắt nhìn lại Trương Thiết. Trương Thiết sớm vì sự việc mới phát sinh mà trở lên phát ốc, thấy Mạc đại phu chuyển hướng nói đến mình, lúc này mới tỉnh táo trở lại. Nghĩ đến hiện thực không vượt quá kỳ khảo hạch, sẽ bị đuổi xuống núi, Trương Thiết nhìn về hướng Mạc đại phu, không nhịn được mà xuất hiện thần sắc cầu khẩn.
Ngươi tư chất không được à, thời gian dài như vậy, mà một điểm thành quả cũng không có, muốn làm đệ tử của ta thật có chút miễn cưỡng rồi. Mạc Đại Phu không ngừng lắc lắc cái đầu. Tâm lý Trương Thiết cũng theo cái lắc đầu của lão mà trầm xuống. Nghe Mạc Đại Phu nói, cả hai người đều nghe ra ý tứ không muốn nhận Trương Thiết của lão. Đột nhiên, Mạc Đại Phu tựa hồ vừa nghĩ ra chuyện gì đó, đông lộ ra ánh mắt kỳ quái nhìn về phía Trương Thiết. Nhưng là vừa rồi ta kiểm tra căn cốt của ngươi, có một loại tâm pháp dường như khá thích hợp với ngươi, không biết ngươi có nguyện ý học hay không? Mạc Đại Phu đột nhiên nói, dĩ nhiên lộ ra ý tứ cho Trương Thiết quá quan. Trương Thiết vừa nghe, không hề có ý tứ từ chối, liền lập tức đáp ứng tại chỗ. Tốt, rất tốt. Hai người đi đi, ngày mai ta sẽ bắt đầu chuyển cho các ngươi tâm pháp mới. Có thể thấy tâm tình của Mạc Đại Phu bây giờ rất tốt, mỗi câu thốt ra đều có tốt, rất tốt đi kèm. Hàn Lập, Trương Thiết hai người liếc mắt nhìn đối phương, đều cảm giác được hôm nay quá quan có phần may mắn, đúng là phong hồi lộ chuyển. Mà hai người đều quá quan, điều này làm cả hai đều thấy vui mừng. Chương 9, tượng giác công. Hàn Lập hồi tưởng đến đây, trên mặt khẽ lộ ra nét cười. Hắn và Trương Thiết ở đây hơn nửa năm, nhân vì tính khí tương đồng và có hoàn cảnh xuất thân giống nhau, cho nên rất tự nhiên, hai người trở nên thân mật với nhau một cách rất tự nhiên. Hàn Lập từ từ duỗi thẳng hai chân ra, dùng tay xoa bóp bàn chân. Ngồi đả tọa lâu như vậy, chân hắn có chút tê dần, huyết mạch cũng không thể lưu thông tốt được. Xoa bóp một lúc, cảm thấy chân mình đã hoàn toàn khôi phục lại chi giác, Hàn Lập mới từ từ đứng dậy. Theo thói quen, hắn đưa tay lên người phủi phủi cho bụi, sau đó đẩy cửa thạch môn đi ra ngoài. Quay đầu lại nhìn một chút căn phòng luyện công của mình, Hàn Lập trên mặt thoáng hiện ra một tia cười mỉm. Gian phòng này hoàn toàn được dựng nên từ đá hoa cương bích đào không. Cửa phòng sử dụng một phiến đá màu xanh lớn chế thành, người bình thường chớ có nghĩ có thể tiến vào căn phòng này từ bên ngoài, bởi nếu không phải sử dụng khai sơn cự phủ bổ vào một thời gian thì đừng có mơ tưởng tiến vào trong. Loại căn phòng yên tĩnh như vậy để luyện công tại Thất Huyền môn chỉ dành cho những người có thân phận, địa vị như môn chủ, trưởng lão, đường chủ sử dụng mà thôi. Ngoài ra, ngay cả đến hạch tâm đệ tử Thất Tuyệt đường cũng không thể tùy tiện có được. Loại phòng thạch thất chuyên dụng này được thiết kế dành cho những người tu tập nội công thâm hậu, phòng ngừa bọn họ trong quá trình luyện công bị ngoại nhân quấy nhiễu, trách bị tẩu hỏa nhập ma. Cũng không biết Mạc Đại Phu dùng phương pháp gì mà bức được mấy vị trưởng lão đồng ý làm ra một gian luyện công như vậy trên vách núi trong Thần Thủ Cốc. Gian thạch thất này vừa hoàn thành, Mạc Đại Phu liền chỉ định giao cho Hàn Lập một mình sử dụng, quyết định này vừa được đưa ra, đã cấp cho Hàn Lập không ít kinh hãi, có chút cảm giác thụ sủng nhược kinh. Mạc Đại Phu đối đãi với đồ đệ thật sự là quá tốt, từ ngày hắn trở thành đồ đệ của lão, Mạc Đại Phu mỗi ngày đều cấp cho hắn một số loại dược vật bất đồng để phục dụng, trong đó có một số loại mà Hàn Lập không rõ tên. Tuy hắn không hề nhận thức được công dụng của những loại dược vật này, nhưng mỗi khi thấy Mạc Đại Phu đưa hắn phục dụng những loại dược vật này, trên khuôn mặt luôn luôn lạnh lùng của lão xuất hiện một cỗ tiếp nối thần thái, điều này làm cho hắn biết rằng những thứ thuốc này vô cùng chân quý. Hiển nhiên loại ngoại lực này rất có tác dụng, tốc độ tu luyện của Hàn Lập được để thăng lên mấy lần. Tại cách đây không lâu, hắn cuối cùng cũng đã quá quan thành công, luyện thành đệ nhị tầng của bộ khẩu quyết vô danh này. Tại đúng lúc trùng quan, có mấy kinh mạch xuất hiện điểm phá liệt, làm cho hắn bị một ít nội thương, không nặng cũng không nhẹ. May mà Mạc Đại Phu y thuật cao minh, với lại chỗ nội thương không mấy nghiêm trọng, chỉ cần chịu khó uống thuốc, sau này mới không bị di chứng gì nữa. Sau khi biết Hàn Lập thụ thương, Mạc Đại Phu biểu hiện khẩn trương còn lớn hơn cả hắn. Trong quá trình y trị cho hắn đến ngồi cũng không yên, cho đến khi nhìn ra vết thương có chuyển biến tốt, lão mới thở một hơi thật dài. Loại biểu hiện này của Mạc Đại Phu có phần vượt quá tình cảm thầy trò thông thường, làm cho Hàn Lập trong lòng ẩn ước xuất hiện một vài tia cảm giác bất an. Nếu không phải Hàn gia chỉ có Tam thúc đi ra ngoài, mà còn có người khác nữa, Hàn Lập không chừng sẽ tưởng rằng Mạc Đại Phu và mình có quan hệ thân thích cũng nên. Hàn Lập bước ra khỏi thạch thất, xoay người vặn người mấy cái rồi mới chậm rãi quay về chỗ ở của mình. Từ sau khi trở thành đệ tử chính thức, Hàn Lập và Trương Thiết đã trao trả căn phòng lúc đầu hai người ở, sau đó cả hai đều được phân một căn phòng nhỏ của riêng mình. Khi đi vào căn phòng của Trương Thiết, Hàn Lập tùy ý liếc mắt khắp phòng. Quả nhiên hiện giờ Trương Thiết không có trong phòng, phòng chừng đã đến dưới thác nước luyện công rồi. Sau khi trở thành chính thức đệ tử của Mạc Đại Phu thế nhưng lão không hề có ý tứ sẽ truyền cho hắn công phu mà vẫn bắt hắn tu luyện bộ khẩu quyết vô danh nọ, mà cũng để cho hắn an tâm, Mạc Đại Phu truyền hết y y bắt của lão về y thuật cho Hàn Lập, tịnh không bảo lưu chút gì. Đối với những nghi vấn về y thuật của Hàn Lập, Mạc Đại Phu cũng nhất nhất trả lời, làm cho hắn hài lòng mãn ý, ngoài ra còn cho hắn thoải mái tới y phòng đọc sách. Nhưng đối với Trương Thiết, Mạc Đại Phu theo lời đã nói từ trước, truyền thụ cho hắn một bộ công phu rất thực dụng và lợi hại. Môn công phu Trương Thiết luyện tập rất kỳ lạ, theo những lời Mạc Đại Phu nói thì đó là môn công phu rất hiếm gặp trên giang hồ, có tên là tượng giác công. Môn võ công này theo lão nói thì vô cùng hiếm gặp, thậm chí có nhiều người còn chưa nghe đến tên nó bao giờ, chứ đừng nói đến có người tu luyện nó. Bộ võ công này cùng những bộ võ công khác lưu truyền trong giang hồ có nhiều điểm bất đồng. Những môn võ công bình thường tu luyện đều là từ dễ mới đến khó, càng luyện đến tầng cao thì càng khó luyện, mà phải hao phí rất nhiều sức lực mới có thể tiếp bước được trên con đường tu luyện. Nhưng môn võ công này phân làm 9 tầng, 3 tầng đầu rất dễ luyện, cùng những môn công phu phổ thông khác không có gì khác biệt lắm. Bắt đầu đạt đến tầng thứ 4 thì đột nhiên trở lên vô cùng khó khăn, nó còn làm cho người luyện chịu đựng những thống khổ không thể tưởng tượng nổi. Có rất nhiều người không thể chịu được sự dày vò, chịu đựng những nỗi khổ phi nhân như vậy, liền ngừng luyện tập, tu vi do đó cũng ngừng trệ, không thể tiến triển được. Càng không muốn nói đến tầng thứ 5, thứ 6 nỗi thống khổ còn tăng lên gấp bội. Nhưng là môn võ công này, chỉ sau khi đột phá tầng thứ 6 thì con đường tiếp theo vô cùng thoải mái, dễ dàng. Chỉ là mỗi tháng vẫn còn một vài ngày chịu đựng những đau khổ sống đi chết lại mà thôi. Nhưng chuyện này làm cho những người muốn tu luyện môn công phu này phải dừng bước, và đó cũng chính là nguyên nhân chủ yếu khiến môn công phu này gần như thất truyền. Một công phu này đúng là rất kỳ lạ, đạt tới cao tầng thì uy lực thực sự kinh nhân. Nghe nói, luyện đến tầng thứ 9, người luyện môn công phu này giống như mặc bảo giáp, đao thương bất nhập, thủy hỏa bất xâm chứ đừng nói đến trưởng kình hay quyền kình có thể đả thương được hắn. Càng để làm người ta nóng mắt chính là, sau khi luyện môn công phu này, người bình thường sẽ từ từ có được sức lực khỏe như voi, luyện đến những tầng sau thì sức lực càng lớn, có thể bắt sống ác lang, xé xác hổ báo, lợi hại vô bỉ. Môn võ công này đúng là làm người ta vừa sợ vừa thích, trừ vị cao nhân đã sáng tạo lên bộ công pháp này, cho đến nay không có người nào luyện bộ võ công này lên đến tầng thứ 9. Truyền thuyết nói rằng vị cao nhân đó bẩm sinh đã không biết đến cảm giác đau đớn, mà có thể sinh tạo ra một bộ biến thái võ công như vậy, cho nên đã mang bộ võ công này phát huy đến tận cùng uy lực của nó. Mạc Đại Phu lúc đầu mặc dù định nói cho Trương Thiết biết lợi hại của bộ võ công này, nhưng Trương Thiết đối với những điểm lợi hại đến thân thể cũng không coi vào đâu, chỉ là khi nghe đến chỗ lợi hại của tượng giác công liền không do dự đáp ứng tu luyện. Mà bộ võ công này cũng rất thích hợp với hắn, chỉ sau 2 tháng ngắn ngủi, hắn đã luyện tầng thứ nhất đạt tới đỉnh phong.
Trương Thiết thời gian gần đây, vì để đột phá bình cảnh tầng thứ nhất tượng giác công đã theo lời đề nghị của Mạc đại phu, chiều nào cũng vậy, hắn đều ngồi tại chân thác nước cao mấy chục thước, chịu đựng sự trùng kích của thác nước nhằm tăng cường hiệu quả luyện công. Theo những lời Trương Thiết nói, phương pháp này mang lại cho hắn hiệu quả rất lớn, hắn hiện giờ cách đệ nhị tầng một chút mà thôi, chỉ cần gia tăng tốc độ tu luyện thì sẽ có thể đột phá được bình cảnh. Chương 10, thần bí bình tử. Hàn Lập chậm rãi bước ra khỏi thần thủ cốc, dọc theo con đường nhỏ trong núi, theo thói quen, bước thẳng về phía trước, lúc này thác nước từ xa đã mờ ảo hiện ra. Hắn hiện tại cũng không có việc gì trọng yếu phải làm cả, mấy ngày hôm nay, cứ đến giờ này là hắn đi xuống chỗ Trương Thiết, chỉ là muốn xem Trương Thiết trong lúc luyện công, hắn nghe răng, nét miệng trông thật buồn cười, quái dị. Tượng giáp công không phải là môn công phu mà người bình thường có thể luyện tập và chịu đựng được, chỉ là mới luyện tầng thứ nhất mà đã phải chịu đựng hành hạ thế này, sau đến mấy tầng cao hơn, người luyện nó còn phải bị lột ra mấy lần nữa. Phòng trừng Trương Thiết bây giờ sợ rằng đã có chút hối hận rồi. Sự bá đạo của tượng giáp công còn vượt quá mức tưởng tượng của đám tiểu hài đồng. Hàn Lập vừa đi vừa suy tưởng, tuy nhiên hắn không chú ý đến đường đi lắm, tùy ý đạp lên lá khô và cành mục trên đường. Đợi thêm mấy ngày nữa, hai người sẽ hướng Mạc đại phu cầu tình, cho Trương Thiết có thể thay đổi tu luyện môn công phu kia, để khỏi phải chịu đựng những đau khổ như bây giờ. Hàn Lập nghĩ đến đây, hắn tự mình thấy có thể giúp bằng hữu tìm ra con đường thoát khỏi khổ ải, tự mình cũng cảm thấy có chút phấn chấn. Hàn Lập ngẩng đầu nhìn cây cối bên đường, vào lúc này, tiết trời đã vào cuối thu, hầu hết cây cối đã trở nên úa tàn, trên con đường nhỏ trải đầy một tầng lá rụng và những nhánh cây khô. Đi trên đường này cảm thấy sốt, vô cùng không thoải mái. Lúc này, từ một đỉnh một ngọn núi cách đó không xa mơ hồ truyền lại tiếng binh khí va chạm, thỉnh thoảng còn lẫn vào một vài tiếng hoan hô cùng cổ vũ. Nghe thấy những thanh âm đó, Hàn Lập liền vọng đầu quan sát tòa đỉnh núi kia, tâm tình vừa mới tốt lên một chút giờ lại trở lên tồi tệ đi. Đó là các sư minh giáo tập của Bách Đoán Đường, đang huấn luyện các sư đệ mới nhập môn cách chiến đấu có sử dụng vũ khí. Mỗi khi Hàn Lập chứng kiến những đồng môn của hắn tụ tập một chỗ, tiến hành luyện tập thực chiến, trong lòng có chút bất hảo tư vị, chính hắn cũng muốn được cầm lấy thanh đao, chân thật múa lấy một vài cái. Đáng tiếc chính là, cũng không biết vì sao, từ khi chính thức bái nhập Mạc đại phu môn hạ, Mạc đại phu liền cấm hắn tiếp xúc với những thứ này, càng không đồng ý hắn cho hắn đi theo các vị giáo tập học nhưng môn võ công khác. Lão nói những việc đó sẽ cản trở tiến độ luyện bộ khẩu quyết kia của hắn. Do vậy, Hàn Lập chỉ có thể đứng đó mà đố kỵ, thỉnh thoảng ở những chỗ kín đáo, từ những đồng môn hắn giao hảo tốt mà mượn được vài kiện binh khí, múa qua múa lại một lúc để giải tỏa cơn thèm khát. Thật là, mình tu luyện bộ khẩu quyết này thì có tác dụng gì tốt cơ chứ? Cho đến giờ, đến chính mình cũng không nhìn ra nó tốt ở điểm nào. Nhưng đệ tử nhập môn khác đều là thân thủ càng ngày càng trở nên lợi hại, võ công một ngày đi ngàn dặm, mà mình thì so với trước dậm chân tại chỗ, căn bản nhìn chẳng thấy có một chút biến hóa nào cả. Đến ngay cả Trương Thiết mới tu luyện tượng giáp công mới 2 tháng mà da thịt trở nên dày chắc không ai đánh nổi, mà lực khí cũng trở nên bền bỉ so với trước rất nhiều. Nhưng chính là, nếu không được Mạc đại phu thu làm môn hạ, căn bản chính hắn không có khả năng vượt qua kỳ chắc thí ký danh đệ tử 2 tháng trước chứ đừng nói là được ở lại trên núi, có thể kiếm thêm ít tiền cho cha mẹ hắn. Vậy khỏi học vậy. Không thể học được những thứ khác, vậy thì không học vậy. Hàn Lập một bên thì ôm đầy bụng bão oán, một bên thì tự an ủi lấy chính mình. Hàn Lập thu hồi lại ánh mắt đang nhìn về phía xa, trong đầu thì tự nhủ thầm, nhưng tinh thần hắn càng mệt mỏi hơn, hắn nhìn hai bên đường với ánh mắt vô thần. Chính hắn cũng không biết là lúc này hắn đang nhìn cái gì nữa. Đột nhiên, Hàn Lập vội hít lấy một ngụm lương khí, thần tình đột nhiên trở lên quái lạ, gần như ngay lập tức, cái miệng của hắn ngoác ra đến tận mang hai. Theo phản xạ, hắn gập người xuống, dùng song thủ ôm chặt lấy ngón cái bàn chân phải, sau đó đau đớn ngã vật ra trên cỏ. Loại đau đớn đột khởi như vậy, chỉ một lần đã làm Hàn Lập đau đến không chịu nổi, sắc mặt hắn trở lên trắng bệnh, một cỗ đau đớn kịch liệt từng cơn từ ngón cái truyền lên đầu hắn. Xem ra có lẽ ở đây có một cái gì đó phi thường cứng bị lá cây phủ kín bên trên. Hàn Lập con người đứng dậy, dùng hai tay ôm lấy cổ chân, một mặt hạ ý thức, vết thương nằm dưới lớp vải của chiếc giày, hắn lấy sức thổi mấy hơi lên bề mặt vết thương. Một mặt trong lòng hắn đang âm thầm lo lắng, không biết có phải ngón chân cái của mình đã thụ thương rất nặng không. Ngón chân cái bây giờ huyết tứ lại, khiến cho hắn đi lại khó khăn. Qua một lúc lâu, Hàn Lập mới nhịn được cơn đau. Hắn giơ cao cổ chân lên, ánh mắt dò xét khu vực đầy lá cây phía dưới, tưởng muốn tìm ra đầu sỏ gây ra vết thương của mình. Trên mặt đất bốn phía đều là lá cây mang sắc thái tiêu điều màu vàng heo bữa, hắn căn bản là không tìm ra được mục tiêu trong đám lá cây loạn thất bát tao này. Hàn Lập nhíu nhíu mày, lấy tay cờ quặng trên mặt đất, vớ lấy được một cành cây tương đối thô lớn, liền chống chân cẩn thận đứng lên. Sau đó do không cam lòng, dùng nhánh cây trong tay, phẩy lá cây ra xung quanh. Gì? Một vật to bằng đầu nắm tay bị nhánh cây khều ra. Hàn Lập cẩn thận đánh giá nguyên hung gây ra thương tích ở chân mình. Là một vật phẩm dài hình dạng cái bình, trên bề mặt cái bình này bám đầy bùn đất, hoàn toàn biến thành màu đất xám, không nhìn ra nổi màu xanh ban đầu của nó. Lúc đầu Hàn Lập cho rằng đây chỉ là một cái bình nho nhỏ, thế nhưng khi hắn cầm cái bình lên thì phát hiện trọng lượng của nó không tương xứng mà nặng hơn so với hình dạng của nó. Do kim trúc chế thành sao? Chẳng trách cái đồ vật nhỏ thế này lại có thể làm cho chân mình trở nên đau nhức như vậy. Bất quá, loại kim trúc cấu thành cái bình này thật sự hiếm gặp. Hàn Lập bây giờ đối với cái bình có chút hứng thú, liền quên mất cảm giác đau đớn ở chân đi. Hắn lấy tay bóc dần lớp bùn đất bên ngoài, dần dần sắc thái nguyên trạng của cái bình lộ ra, xanh biếc, vô cùng dễ nhìn. Trên bề mặt bình còn có rất nhiều hoa văn trang trí đẹp đẽ, được tô điểm bằng màu xanh lá cây. Ở cổ bình còn có một cái quai trông vô cùng tinh vi, xào rượu. Bên trong không biết chứa đựng cái gì nữa, dùng tay đưa vật đó lên gần hai, nhẹ nhàng lắc nhẹ cái bình, cảm giác trong đó có cái gì sóng sánh trong đó. Hắn cho tay đặt lên lớp bình, dùng sức vặn vặn, nhưng không thấy cái nắp động đậy. Hàn Lập trong lòng càng cảm thấy hiếu kỳ hơn, đang định làm lại thì đột nhiên, từ dưới chân truyền lên cảm giác đau kịch liệt. Hỏng rồi, mình thế nào lại quên mất, lúc nãy chân mình đá phải vật đó, giờ tạo thành hậu quả vô cùng tệ. Xem lại vết thương của mình, xem ra không thể tới chỗ Trương Thiết được rồi, có lẽ nên về chỗ ở trước, tìm kiếm ít thương dược, sau đó tìm hiểu cái bình ngoài ý muốn nhặt được này. Nghĩ tới đây, Hàn Lập vì để phòng bị người khác nhìn thấy, cũng không hiềm vật ấy quá bụi bẩn liền bỏ ngay cái bình vào trong ngực, đảo mắt nhìn xung quanh một vòng sau đó hắn chậm rãi quay về.